Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, Hà xin phép gửi đến cả nhà mình bộ phim hay của Bollywood với các cảnh quay hoành tráng lệ. Một cuộc tấn công khủng bố vào khách sạn Mumbai được mệnh danh là phiên bản ngày 9 tháng 11 tại Ấn. Một lực lượng khoảng 10 người đàn ông thoạt nhìn như Tây Ba Lô nhưng lại âm thầm tấn công và chiếm giữ các khu vực trọng yếu ở Mumbai, thủ đô Ấn Độ. Coi xong phục cái mà sát đất, mấy ông cảnh sát trong phim chỉ biết bó cái chân đứng nhìn chả làm ăn gì được sứt. Nào chúng ta cùng đến với bộ phim ăn khách khách sạn Mumbai để thưởng thức những thước phim hành động nóng hổi như tô mì tôm buổi tối. Ngày định mệnh, 26 tháng 11 năm 2008 ấy, 10 ông thần này cướp tàu của một bác ngư dân rồi lén lút tiếp cận biên giới của Ấn Độ. Chả có cái radar hay con ma nào phát hiện ra hành động đáng ngờ của bọn họ. Chả thể so với Việt Nam mình, một bà trong xóm mới mất cái quần chip là cả xóm đều biết, huống chi là mất cả một con tàu to. Họ di chuyển bằng tàu và theo đường biển di chuyển vào bờ biển của Ấn. Không phải là cái vùng khỉ ho cò gáy xa xôi đâu nha. Bọn họ vào tận thủ đô của Ấn, thành phố xa hoa thịnh vượng nhất. Tất cả bọn họ đều ăn mặc bình thường, gắn tai nghe ở tai như thể đang nghe nhạc và đều đeo ba lô theo phong cách của mấy ông Tây Ba Lô hay du lịch trên đường phố. Thoạt nhìn thì ai cũng nghĩ họ chỉ là những du khách nghèo. Chính vì thế, bọn họ đã qua mặt được tất cả mọi người. Những chiếc tai nghe kia là để liên lạc với chỉ huy và quả ba lô to đùng, cũ mềm kia lại chứa toàn vũ khí tối tân, hiện đại. Nào là súng máy, lựu đạn, lương thảo cầm hơi, chuẩn bị cho một cuộc chiến trường kỳ. Thế thì Hà tự hỏi, điều gì khiến bọn họ lớn gan đến vậy? Chỉ với 10 người mà định chiếm giữ và úp sọt cả một thành phố. Tự tin vãi. Gia đình bọn họ quá nghèo, nếu mỗi người tham gia có thể kiếm 10.000 đô la cho gia đình. Mặt khác, đối với họ đó là một đức tin. Một loại niềm tin mà một người Hồi giáo được dạy. Như kiểu tử vì đạo vậy đó cả nhà. Mục đích của bọn người này là sống để mà chết, nghe tức cười quá nhỉ. Ý là ý nghĩa của cuộc sống chính là hy sinh bản thân để trừng trị những kẻ ngoại đạo. Cả thành phố Mumbai lúc này không hề hay biết gì về tai họa sắp ập đến. Người vẫn nô nức đi mua sắm, ăn uống, tắm gội xả láng sáng về sớm. Khách sạn sang trọng nhất trong khu vực Taj Mahal, sức chứa 1.500 người xa hoa lộng lẫy. Đây là nơi hội tụ của những người giàu có và quyền lực bậc nhất. Ở đây những hoạt động thường trực đang diễn ra, một cặp vợ chồng nước ngoài đang đặt rượu mừng sinh nhật con, người quản lý tất bật với công việc tổ chức một bữa tiệc lớn. Cô hầu phòng cẩn thận đo lại nhiệt độ của nước tắm, cấp trên nhắc nhở nhân viên đừng nhầm nhặt sang trồng trọt màu quần áo trẻ em. Hijab là bồi bàn tại khách sạn Taj Mahal. Anh ấy đã kết hôn cùng người vợ xinh đẹp và đảm đang. Gia đình bọn họ đã có một bé trai và hiện đang chờ đón một thiên thần nhỏ sắp chào đời. Vậy là gia đình sắp tới phải cần rất nhiều tiền. Hijab tự nhủ anh cần phải cố gắng nhiều hơn để kiếm thêm thu nhập trang trải cho cuộc sống. Sáng hôm đó, Hijab chuẩn bị đi làm như mọi khi. Lao ra đường trên chiếc xe máy nhỏ, Hijab len lỏi trong dòng người để đến chỗ làm đúng giờ. Hijab là người đàn ông theo đạo Sikh, vì thế anh luôn quấn khăn trên đầu. Chiếc khăn chính là tôn nghiêm của người theo đạo Sikh. Dù rất cố gắng nhưng Hijab vẫn trễ giờ làm. Xui xẻo là anh còn đánh mất chiếc giày. Khi đồng nghiệp xếp hàng để cấp trên kiểm tra, Hijab vừa đến muộn lại còn đội khăn trùm đầu và mang dép lê. Cấp trên của anh ấy rất tức giận vì Hijab không ăn mặc giống với những người phục vụ còn lại. Năn nỉ mãi, cấp trên mới tha cho anh. Hijab được giữ lại khăn trùm đầu, nhưng anh phải đi mượn giày từ một anh đầu bếp. Là kẻ để sai vặt và đi lại trong một đôi giày tồi tàn không khiến Hijab khó chịu. Điều có thể khiến anh ấy thất vọng và buồn phiền là cấp trên vì vụ đôi giày mà đã quyết định giao cho người khác phục vụ một vị khách cao quý và cho tiền quà rất xộp. Trong khi Hijab rất dành về thuốc lá và rượu cao cấp mà khách của anh ấy yêu cầu, thì cấp trên lại giao việc đi mua thuốc lá cho anh bạn bên cạnh. Hijab buồn vì mất một khoản tiền quá đáng kể, nhưng anh không dám phản ứng gì. Vị khách này là một sĩ quan của lực lượng đặc nhiệm Nga. Sau khi xuất ngũ, ông ta làm kinh doanh và hiện là chủ tịch và đồng sáng lập của một công ty. Nhìn bề ngoài không ai có thể biết được rằng ông đã từng là một anh lính cực khôi. Lúc này, trong một nhà vệ sinh đông đúc của nhà ga xe lửa, hai anh thanh niên đang âm thầm nghịch cây súng 25 cm trong phòng tắm. Họ vác súng đi qua chỗ ông chú giữ nhà vệ sinh trong khi ông bận đếm tiền và không hề hay biết gì cho đến khi hoảng hốt vì tiếng súng bên ngoài. Giữa đường phố, những viên kẹo đồng bay như mưa, mọi người nhốn nháo bỏ chạy chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Một loạt các vụ va chạm giao thông xảy ra. Chính quyền phản ứng rất chậm chạp. Chỉ trong thời gian ngắn, 10 khu vực đã bị chiếm giữ, khách sạn Taj Mahal, quán cà phê Leopold. Cặp trai gái xui xẻo này mới du lịch đến Ấn Độ, chưa kịp nghỉ chân uống một tách cà phê thì đã phải chạy trốn sấp mặt trong tiếng la hét thất thanh. Theo dòng người họ chạy vào trú thân tại khách sạn Taj Mahal. Nơi đây có vẻ là nơi an toàn nhất rồi. Họ đâu biết rằng mình vừa thoát khỏi hang rắn thì lại chui ngay vào hang cọp. Hai kẻ sùng đạo khác lại xuất hiện với vũ khí trên tay. Họ hội ngộ với những tay bắn tỉa tại quán cà phê. Lúc này, cả 4 người bọn họ tặng kẹo đồng vào bất cứ mục tiêu nào biết động đậy, vẻ mặt vô cảm và chẳng tha cho bất cứ ai vào tầm ngắm của bọn họ. Bọn dã man con ngang tiếp tục di chuyển tìm mục tiêu biết động đậy mới. Cứ còn thở là còn pằng pằng. Hijab nghe thấy tiếng súng bên ngoài, biết có chuyện rồi. Anh hướng dẫn các khách hàng trốn xuống gầm bàn.
Giữ im lặng, anh tắt đèn đóng cửa, như thể rằng không có ai ở đó. Lễ tân khách sạn lúc này gọi điện đến từng phòng thông báo cho khách hàng tình hình và hướng dẫn họ khóa chặt cửa phòng lại. Thời gian trôi qua chậm chạp đến ná thở. Các nhân viên cố gắng để giành giật từng mạng sống cho các khách hàng của mình. Sau khi quét sạch sành khách sạn, bọn người kia tiến vào các dãy phòng bên trên. Nghe thấy tiếng động lớn bên ngoài, một số khách hàng tò mò mở cửa xem và đi gặp tổ tiên ngay lập tức. Cặp đôi người nước ngoài đầu phim đặt rượu ăn mừng sinh nhật con, nay đang mắc kẹt tại nhà hàng. Họ rất lo lắng cho con gái đang ở cùng người trông trẻ trên phòng. Người cha gọi điện cho cô bảo mẫu. Cô gái nhanh chóng trốn vào tủ quần áo trước khi hai anh cơ bắp tiến vào. Vì quá nghèo bọn họ choáng ngợp với sự xa hoa trong phòng. Nghe thấy tiếng động ở một chiếc tủ, anh trai thuận tay làm một tràng pháo. Bên dưới nhà hàng, người cha nóng ruột quá rồi. Ông can đảm mò lên sảnh, thấy mọi thứ ở đây trống trơn, đang định đi tiếp thì một tràng pháo lại vang lên. Người cha thấy một người cầm súng và một người đàn ông khác lao ra cửa. Đường thoát ở ngay trước mắt nhưng ông không thể bỏ lại con mình. Ông chui vào thang máy để tìm đường lên phòng. Khi vào đến bên trong, ông ngộ ra đây là một hành động ngu ngốc. May mắn là khi cửa thang máy vừa mở thì ông đã nhanh trí trốn vào một xe lấy thức ăn. Những gã bặm trợn kia bị đói từ lâu vì thế chỉ đam mê lấp đầy chiếc bụng đói. Nhân cơ hội đó, người cha đã trốn được về phòng cùng đứa trẻ. Một đứa trẻ đang khóc không khác gì một quả bom hẹn giờ. Bên ngoài, chính quyền đang điều động cảnh sát đến bao vây khách sạn. Một số người đã thoát được ra ngoài, dù điều họ phải trả quả thực là rất đắt. Có người đã bị bắn hỏng cả chân. Còn rất nhiều người khác đang bị mắc kẹt bên trong tòa nhà. Cảnh sát gặp khó khăn khi tiếp cận tòa nhà vì họ không biết rõ cấu trúc bên trong. Lực lượng cảnh sát mỏng chỉ hơn 2.000 người và 500 khẩu súng cũ xì. Nó không thể đấu lại với vũ khí của bọn người kia được. Nhiều người đang bị bắt làm con tin. Cảnh sát địa phương cầu cứu phi đội đặc nhiệm mèo đen đang đóng ở thủ đô. Khói trong khách sạn lúc này bốc lên mù mịt. Lo cho an nguy của những người đang bị bắt giữ, một biệt đội cảnh sát đã vào bên trong. Mục tiêu của họ là phòng điều khiển của khách sạn. 2 người đã hy sinh. Những người còn lại tìm đến được phòng điều khiển, nhưng sơ đồ khách sạn đã bị bôi bẩn không thể nhận ra. Lúc hai cảnh sát đang tìm đường ra khỏi khách sạn, bếp trưởng bận nấu nướng không biết trời trăng gì về vụ việc, nay mới phát hiện ra. Cả khu bếp nhốn nháo bàn cách chạy trốn. Nhưng bếp trưởng khuyên mọi người nên ở lại khách sạn để tìm cách bảo vệ an toàn cho khách. Những ai vẫn muốn chạy trốn, bếp trưởng đồng ý tôn trọng mong muốn sinh tồn của họ. Bên khu vực nhà hàng, Hijab theo sự hướng dẫn của bếp trưởng đã đưa khách qua lối đi riêng của nhân viên, trốn vào khu vực quầy bar trên tầng 6, một nơi an toàn hơn. Quá trình di chuyển cực hồi hộp, muốn dụng cả team ra ngoài. Tin tức về cuộc tấn công vào khách sạn ra rả trên bản tin truyền hình. Rất nhiều khách sau khi xem tin, họ đã nhanh chóng đóng cửa để bảo vệ chính mình. Có thể nói, những bản tin thời sự đã gián tiếp cứu sống những người này. 5 giờ đã trôi qua, mặc dù đã chuyển đến một nơi tương đối an toàn, nhưng không ai biết khi nào họ sẽ được giải cứu. Cảnh sát bình thường thì yếu nhất không đủ năng lực. Giờ tôi mới biết lực lượng cảnh sát Ấn Độ được lập ra là để bắt dân chứ không phải bảo vệ cho dân đâu nha mấy chế. Lực lượng đặc biệt có khả năng chống trả thì lại ở xa chưa đến được. Nước xa đúng thiệt không cứu được lửa gần. Anh đầu bếp buông điện thoại thở dài. Giờ phải tự lực cánh sinh thôi. Bà mệnh phụ phu nhân này tới kỳ dụng chứng căng thẳng quá lại quay sang mắng nhất người ta. Hijab xoa dịu tinh thần bà ta bằng những bức ảnh gia đình anh ấy. Đã 7 tiếng đồng hồ trôi qua, vẫn chả có gì khả quan. Bọn người kia ra lệnh cho lễ tân gọi điện đến từng phòng yêu cầu họ mở cửa. Thật là một cuộc gọi đoạt mạng mà. Thời gian trôi đi, ngày càng có nhiều người đi gặp tổ tiên hơn. Con số đã lên đến hơn 200. Những người trốn trong quán bar ngày càng náo loạn mỗi khi ai đó gõ cửa. Tôi bị tim thòng má ơi. Một người phụ nữ đã bị thương, để cứu cô ấy Hijab can đảm đưa cô ra ngoài chữa trị. Anh lấy chiếc khăn xếp tượng trưng cho lòng dũng cảm tối cao của những người đàn ông theo đạo Sikh quấn quanh ngực nạn nhân. Bọn họ đang di chuyển thì gặp những người cảnh sát. Anh đưa họ vào phòng quan sát. Tiếng súng của bọn xấu lại vang lên. Hóa ra, người cha đang cùng bảo mẫu đưa con sang khu vực quầy bar đoàn tụ cùng mẹ nó, thì bị anh thanh niên ôm súng dí. May mắn là người cha đã kịp che giấu con mình. Chỉ một mình anh bị bắt giữ làm con tin. Bọn chúng trói anh lại như con gà gô, rồi bỏ trong một căn phòng. Qua camera quan sát, cảnh sát phát hiện một tên đã tìm ra cửa vào của quầy bar tầng 6, nơi đang có rất nhiều khách đang trú ẩn. Hắn ta yêu cầu bên trong mở cửa nhưng bếp trưởng cẩn thận gọi điện, yêu cầu hắn cung cấp danh tính. Hắn giả là một trong 2 người cảnh sát đã hy sinh để đánh lừa bếp trưởng. Khi đầu bếp chuẩn bị mở cửa thì nhận được cuộc gọi của Hijab. Nhận thấy cửa không mở, gã ngáo bên ngoài vãi kẹo đồng vào cửa cho bõ tức. Đúng thật là dư xăng mà, không thể ngồi yên nhìn những người trong quầy bar gặp nạn. 2 anh cảnh sát rút khẩu súng cũ xì ra ứng cứu. Họ đã hạ được tên ngáo nhưng kết quả họ cũng bị thương và được di chuyển khỏi khách sạn. Bên ngoài khách sạn lúc này cực nhốn nháo. Vô số máy quay nhắm vào khách sạn Taj Mahal. Thế giới đang xem truyền hình trực tiếp vụ tấn công khủng bố. Trong quầy bar bắt đầu có sự hỗn loạn. Đã 9 tiếng trôi qua kể từ khi khách sạn bị tấn công.
đã có người bắt đầu viết thư cho gia đình hoặc soạn thảo di chúc. Người mẹ trẻ không muốn ở lại nữa, cô muốn đi tìm chồng và con của mình. Anh người Nga đồng ý đi cùng cô và rốt cục là cùng cô bị bắt làm con tin. Dù bị giã cho ra bã nhưng tay chơi người Nga vẫn không chịu đầu hàng. Anh vùng lên phản kháng dù có bị dập dăm 3 cái xương sườn. Hijab lúc này đang ở phòng quan sát, anh lo lắng khi thấy bọn ngáo đang phóng hỏa khắp nơi. Có vẻ chúng đang có ý định thiêu rụi cái khách sạn này. Điều khủng khiếp hơn nữa là một nhóm người đang trốn ra ngoài sắp đụng độ với bọn ngáo kia. Không còn thời gian để suy nghĩ, anh chạy ra ngoài kịp thông báo với bọn họ và chỉ cho họ con đường khác dẫn đến quầy bar trên tầng 6. Bây giờ nơi đây trở thành căn cứ địa đại bản doanh của những con người tay không tất sắt. Hijab thông báo với mọi người phải tự cứu mình vì bọn côn đồ kia đang ra tay phóng lửa. Mọi người bắt đầu hoảng sợ tìm cách tự giải thoát. Một người đàn ông nhận được cuộc gọi từ một phóng viên. Vì quá sợ hãi, anh ta đã nói với các phóng viên về kế hoạch trốn thoát. Phóng viên tào lao nhanh nhẩu loan tin khắp các báo đài. Chết rồi, có gì đó không ổn. Thế thì khác gì lại ông tôi ở bụi này. Bếp trưởng cười ra nước mắt. Cấp trên của bọn ngáo kia nghe được tin tức, hắn lập tức chỉ đạo cho bọn đàn em chặn đường ra của mọi người. Bếp trưởng cam kết với mọi người, anh sẽ bảo vệ họ bằng mạng sống của mình. Tôi đã có thể trốn thoát nhưng khi tôi quyết định ở lại đây, tôi đã xác định sẽ làm mọi cách để bảo vệ các bạn. Bếp trưởng cùng với một số nhân viên đã lập thành đội hướng dẫn cho khách hàng tìm đường di tản khỏi khách sạn. Cuối cùng, lực lượng mèo đen, niềm hy vọng của mọi người cũng đến. Khi các con tin bị đe dọa tín mạng, người mẹ đau khổ đọc kinh trước khi đón nhận cái chết. Nghe người phụ nữ đạo hồi đọc kinh Korah, người thanh niên bỗng nhiên bật khóc. Anh nhận ra mình đang làm một việc rất tồi tệ. Tại sao anh lại làm vậy với những con người vô tội này? Nỗi đau xuyên thấu ở chân đã đánh thức lương tâm anh. Cuối cùng anh ta cũng buông tha cho người phụ nữ trẻ. Sau khi sống sót, cô đi tìm đứa con của mình trong biển lửa. Nhưng chỉ tìm thấy một bộ quần áo trẻ em màu xanh lam đang cháy trong ngọn lửa ngày càng lớn. Khói cuồn cuộn bốc cao. Nghĩ rằng con mình có thể đã được cứu, người mẹ trẻ cố gắng hết sức để đập cửa sổ và cuối cùng cô cũng được cứu. Cơn ác mộng đầy nước mắt này cuối cùng cũng kết thúc. Chỉ là đứa trẻ đang ở đâu? Người mẹ đi loạng choạng trong đám đông một lúc lâu. Cuối cùng, cô ấy cũng nghe thấy tiếng khóc của con mình. Cha của đứa trẻ đã dùng mạng sống để đổi lấy sự sống cho con, vì thế người mẹ tự nhủ cô sẽ dũng cảm sống và nuôi nấng con mình thay cả phần cha nó. Bếp trưởng ôm chầm lấy Hijab vui mừng vì đã không sống sai sống lỗi với ai. Cưỡi con chiến mã sắt về nhà, Hijab bỏ lại những âm thanh rền vang phía sau. Cuối cùng, anh cũng đã được trở về cùng với gia đình của mình. Đây là bộ phim dựa trên sự kiện có thật tại Ấn Độ. Cuộc tấn công kéo dài 59 giờ. Lực lượng an ninh Ấn Độ đã tiêu diệt 9 tên côn đồ, bắt sống một người. Bếp trưởng, cặp đôi thể hiện tình yêu thương và trách nhiệm của người làm cha mẹ đều là nhân vật có thật. Họ là một cặp vợ chồng Hồi giáo. Bọn người kia đã để họ đi vì niềm tin tôn giáo của họ. Trong cuộc phỏng vấn, họ nói rằng những người tấn công như từ một hành tinh khác đến. Thật khó để tưởng tượng rằng có những người trên thế giới này chưa từng nhìn thấy nước máy. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ. Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.